khăn tại hàng ngũ của lượt về. Leandro Trossard tỏa sáng nhau. Trossard ơi, đến rút điều khiển ra phải cho Bukayo Saka, đưa vào rất nguy hiểm. Đó là pha đánh đầu phá bóng của Diselic. Zinchenko, Leandro Trossard, cái tên vào sân thay người lên một pháo thủ là Zinchenko. Trossard và Jesus đang đá tương đối ổn. Cái lúc này họ đang tạo ra những sự đột biến, nhưng nó cần phải bùng nổ hơn nữa, nguy hiểm hơn nữa chứ vẫn chưa đủ đâu. Đường truyền của Zinchenko dành cho Trossard, đó là hơi mạnh. Arteta đang rất căng thẳng. Chắc chắn đó cũng là tâm trạng chung của cổ động viên pháo thủ. Thời gian đang dần trôi. Barcelona thì vẫn đang bế tắc. Lại một pha phản công nguy hiểm cho Bayern Munich. Wano cài bóng. Pha bóng mà cậu gai đã lùi về rất nhanh để cover cho Zinchenko. Sau một pha bóng mà cầu thủ người Ukraine đã bị vượt vặn. Arsenal đang có những sông số áp đảo. Cầm bóng 60%, dứt điểm gấp đôi đối thủ. Khả năng chuyển hóa những dứt điểm thành bàn thắng của Bayern Munich lại đang tốt hơn. Không được. Nhiều phương cảm giác không thành công của đội chủ nhà. Chuyển của bên ngoài cho Saka là quá mạnh. Còn đang có một cầu thủ của Bảy Yến bị đau.